Chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một chiếc bọc kính siêu dễ thương này. Chiếc bọc kính này thì không chỉ để bảo vệ kính của bạn mà còn cực kỳ cute. Bạn có thể làm tặng bạn bè nè, người thân hoặc là cho chính mình. Cùng mình bắt tay vào làm nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu móc phần đầu gấu. Ở cái phần đầu tiên của sợi dây thì nó dễ vung, cho nên mình sẽ dùng quạt để mình đốt cái phần đầu tiên của sợi dây. Mình sẽ quấn 2 vòng lên tay, tạo vòng tròn ma thuật, kéo len qua. Tại đây mình sẽ lên 3 bính. Ba bính đầu tiên này mình sẽ xem như là một mũi kép. Bây giờ mình sẽ tiếp tục móc 11 mũi kép vào vòng tròn. Hiện tại vòng tròn có 12 mũi kép. Bây giờ mình sẽ tiến hành rút dây để thu nhỏ vòng tròn lại. Mình sẽ cầm cái đầu dây ở đây rút một xíu. Bây giờ mình sẽ thấy ở phía bên trong đây có một cái sợi dây nó căng ra, nó được thu ngắn lại. Bây giờ mình sẽ dùng tay kéo cái sợi dây đó. Mình sẽ dùng tay mình kéo cho đến khi mà vòng tròn nó nhỏ lại. Kéo đến đây thì bây giờ mình sẽ quay lại, mình cầm cái đầu dây ở ngoài đây mình kéo. Là mình đã thu nhỏ được vòng tròn. Bây giờ mình sẽ thực hiện trượt mũi vào cái bính thứ 3 hồi nãy mình đã lên ở đây. Bính thứ 3 ở đây. 1 2 3 mình sẽ trượt vào đây. Mình đã hoàn thành được hàng thứ nhất. Tiếp tục ở hàng thứ hai mình sẽ móc theo công thức sau, 12 mũi kép tăng. Bây giờ mình sẽ móc một mũi tăng cho mỗi mũi tương ứng của hàng 1. Tại đây mình sẽ lên 3 bính. Quay đầu móc vào chân bính vừa mới lên một mũi kép. Như vậy là mình đã móc được một mũi tăng vào cái mũi đầu tiên ở đây. Một hàng bính này mình sẽ xem như là một mũi kép. Mũi kép kế tiếp là mũi thứ hai. Đây là xem như là một mũi tăng. Tiếp tục mình sẽ móc một mũi kép tăng vào cái mũi kế tiếp ở đây. Tiếp tục mình sẽ móc mũi kép tăng cho những cái mũi còn lại của vòng tròn. Ở hàng 2 có tổng cộng là 24 mũi. Bây giờ mình sẽ thực hiện trượt mũi vào cái bính thứ 3 của cái bính đầu tiên mình lên ở đây. Cái bính thứ 3 trượt mũi để kết thúc hàng 2. Bây giờ mình sẽ móc hàng thứ 3 theo công thức sau. Một mũi kép tăng. Mình sẽ lặp lại công thức này 12 lần. Bây giờ mình sẽ lên 3 bính. Tiếp tục mình sẽ móc một mũi kép tăng vào cái mũi kế tiếp ở dưới đây. Mình đã móc được một cụm đầu tiên, một mũi kép tăng. Bây giờ mình sẽ lặp lại cụm này hết vòng tròn. Ở hàng 3 thì mình sẽ có tổng cộng là 36 mũi kép. Bây giờ mình sẽ trượt mũi vào cái bính thứ 3 để kết thúc hàng 3.
Bây giờ mình sẽ móc hàng thứ tư theo công thức sau: một mũi kép, một mũi kép tăng, một mũi kép. Mình sẽ lặp lại cụm này 12 lần. Tại đây mình lên 3 bính. Móc một mũi kép tăng vào mũi kế tiếp. Móc một mũi kép vào mũi kế tiếp. Mình đã móc xong cụm đầu tiên, một mũi kép, một mũi kép tăng, một mũi kép. Bây giờ mình sẽ lặp lại cụm này cho đến hết vòng. Ở hàng 4 mình có tổng cộng là 48 mũi. Bây giờ mình sẽ thực hiện trượt mũi để kết thúc hàng 4. Bây giờ mình sẽ móc hàng 5 theo công thức sau: 3 mũi kép, một mũi kép tăng. Mình sẽ lặp lại cụm này 12 lần. Tại đây mình sẽ lên 3 bính. Tiếp tục mình sẽ móc 2 mũi kép vào 2 mũi kế tiếp. Tiếp tục mũi kế tiếp sẽ là một mũi kép tăng. Bây giờ mình sẽ lặp lại cụm này cho hết vòng. Ở hàng 5 mình có tổng cộng là 60 mũi. Bây giờ mình sẽ thực hiện trượt mũi để kết thúc hàng 5. Bây giờ mình sẽ móc hàng 6, cũng là hàng cuối cùng. Hàng 6 mình sẽ móc theo công thức sau: 2 mũi kép, một mũi kép tăng, 2 mũi kép. Mình sẽ lặp lại cụm này 12 lần. Tại đây mình sẽ lên 3 bính. Tiếp tục móc một mũi kép vào mũi kế tiếp. Tiếp tục móc một mũi kép tăng vào mũi kế tiếp. Tiếp tục móc 2 mũi kép vào 2 mũi kế tiếp. Mình đã móc xong cụm đầu tiên, 2 mũi kép, một mũi kép tăng, 2 mũi kép. Mình sẽ lặp lại cụm này cho hết vòng. Ở hàng số 6 có tổng cộng là 72 mũi. Bây giờ mình sẽ thực hiện trượt mũi để kết thúc hàng 6. Bây giờ tại đây mình sẽ bắt đầu móc viền. Mình sẽ móc viền như sau: lên một bính. Tiếp tục mình sẽ móc một mũi trượt vào cái mũi kế tiếp. Mũi kế tiếp ở đây mình sẽ móc vào đó một mũi trượt. Mình sẽ đánh dấu ở đây. Bây giờ tại đây mình sẽ lên một bính. Tiếp tục trượt mũi vào cái mũi kế tiếp. Lên một bính. Tiếp tục trượt mũi vào mũi kế tiếp. Bây giờ mình sẽ lặp lại bước này cho hết vòng tròn. Sau khi mình đã móc hết vòng tròn, bây giờ thì tới đây mình sẽ lên một bính. Tại đây thì mình sẽ cắt len và mình dùng cái đầu dư này mình may vào cái vị trí đánh dấu.
Bây giờ mình sẽ dùng len màu trắng để móc mũi. Mình sẽ tạo một vòng tròn ma thuật. Bây giờ mình sẽ lên 3 bính. Mình sẽ xem 3 bính này như là một mũi kép. Tiếp tục mình sẽ móc 11 mũi kép vào vòng tròn này. Ở hàng 1 mình có tổng cộng là 12 mũi kép. Bây giờ mình sẽ thu nhỏ hàng 1 lại. Bây giờ mình sẽ trượt mũi để kết thúc hàng. Trượt vào cái bính thứ 3. Bây giờ tiếp tục ở hàng 2 mình sẽ móc theo công thức sau. Mình sẽ móc 12 mũi đơn tăng cho mỗi mũi ở bên dưới. Bây giờ lên một bính. Mình sẽ quay đầu móc vào cái mũi ở chân bính mình vừa mới lên. 2 mũi đơn. 1 mũi đơn. 2 mũi đơn. 2 mũi đơn này sẽ tạo thành một mũi tăng. Bây giờ mình đánh dấu cái mũi đầu tiên lại. Ở mỗi mũi kế tiếp mình sẽ móc một mũi tăng, tức nghĩa là 2 mũi đơn vào một mũi. 1 2. Ở hàng 2 có tổng cộng là 24 mũi đơn. Bây giờ mình sẽ tiến hành trượt mũi để kết thúc hàng. Trượt vào mũi đầu tiên để đánh dấu. Lên một bính. Bây giờ mình sẽ cắt một đoạn len dài để một lát nữa mình may vào cái phần mặt gấu ở đây. Bây giờ mình dùng sợi len màu nâu để may mũi cho gấu. Bây giờ mình sẽ chọn một cái khoảng giữa ở đây để làm phần giữa của mũi. Mình sẽ may từ đây. Mình sẽ may xéo qua phía bên này. Mình sẽ may 3 lần. Bây giờ tiếp tục mình sẽ may vào cái mũi kế bên đây 3 lần. Cũng đâm kim ở giữa, đâm từ dưới này. Tiếp tục mình sẽ may vào cái mũi kế tiếp ở đây cũng 3 lần.
Bây giờ mình sẽ đâm kim vào phía bên đầu bên này. Đâm qua phía bên này để đóng cái mũi lại. Đâm kim vào đây, đóng mũi lại. Tiếp tục mình sẽ đâm kim từ dưới. Đâm lên phần giữa mũi. Như vậy là mình đã may xong mũi. Bây giờ mình sẽ móc tay gấu. Mình cũng tạo một vòng tròn ma thuật với 12 mũi kép. Lên 3 bính. Tiếp tục móc 11 mũi kép vào vòng tròn. Ở hàng 1 mình sẽ có 12 mũi kép. Bây giờ mình sẽ rút vòng tròn này lại. Thực hiện trục mũi để kết thúc hàng. Bây giờ tiếp tục mình sẽ móc hàng 2 theo công thức sau. Ở hàng 2 mình sẽ có 12 mũi đơn. Lên một bính. Quay đầu móc vào cái chân bính vừa mới lên một mũi đơn. Bây giờ tiếp tục ở những mũi kế tiếp mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Sau khi móc xong 12 mũi đơn ở hàng 2, mình sẽ trục mũi vào cái mũi đầu tiên. Lên một bính và cắt len. Chùm một đoạn dây dài để một xíu nữa mình may vào cái phần đầu của gấu. Mình sẽ móc thêm một tay như vậy nữa. Bây giờ trước khi mình may mũi gấu thì mình sẽ may nút vào trước, rồi mình sẽ may cái mũi gấu sau để mình che cái chỗ may của cái nút lại. Bây giờ mình sẽ gấp từ cái đường mà mình nói. Cái đường mà mình nói là nó ở đây. Mình sẽ gấp xuống như vậy cho nó thẳng hàng. Xác định cái vị trí ở giữa để may nút. Mình sẽ may nút vào vị trí giữa ở đây.
Bây giờ mình sẽ may cái phần nút còn lại ở phía bên này. Bây giờ mình sẽ may mũi gấu vào đây. Sau khi may xong thì mình sẽ dán len vào bên trong. Bây giờ mình sẽ may hai tay. Hai tay sẽ ở vị trí hai bên này. Từ đỉnh đầu 1, 2 hàng mình sẽ không may, mình bắt đầu từ hàng thứ 3, 3, 4, 5 mình sẽ may vào đây. Bên này cũng vậy. Bây giờ mình cũng sẽ may thêm phần tay bên này. Mình đã may xong tay gấu. Bây giờ mình sẽ dán nách. Nách mình sẽ dán vào hai vị trí này. Mình đã hoàn thành xong bọc kính hình gấu. Chúc các bạn có thể hoàn thành được chiếc bọc kính cho riêng mình.